Sau khi Úc tuyên bố có thể thiết lập các liên minh quân sự chặt chẽ hơn nữa với Mỹ, Trung Quốc lập tức cáo buộc Úc đang mang tâm lý chiến tranh lạnh và hành động này của Úc chẳng khác nào tự bắn vào chân mình. Trong bối cảnh đồng minh thân cận tại khu vực Trung Mỹ là Honduras đang bước vào cuộc bầu cử quan trọng, Đài Loan cảnh báo nước này nên cẩn thận trước những lời hứa hão huyền của Trung Quốc. Trong khi đó, quân đội Đài Loan chỉ ra các điểm tử huyệt nếu xảy ra chiến tranh. Đồng thời, Đài Loan cũng cảnh giác trước việc đẩy mạnh kế hoạch thống nhất đất nước của Trung Quốc. Tại Trung Quốc, Bộ Ngoại giao nước này cho rằng vấn đề của vận động viên Bành Súy đang bị chính trị hóa và thổi phồng ác ý. Trung Quốc tiếp tục tuyên bố sẽ siết chặt quản lý thông tin về các nghệ sĩ trên mạng. Các thông tin đáng chú ý khác, Israel ra dấu hiệu đã sẵn sàng đối đầu với Iran. Quốc hội Jordan bắt đầu thảo luận về việc cải cách hiến pháp. Mỹ cảnh báo người dân không du lịch đến Đức, Đan Mạch do Covid-19 diễn biến xấu. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Quý vị đang theo dõi bản tin Thế giới hôm nay được phát trên các nền tảng của FBNC và tôi là Kiều Khanh. Kính thưa quý vị, hôm thứ Hai ngày 22 tháng 11, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã cáo buộc Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Úc có tư duy chiến tranh lạnh. Phát ngôn này được đưa ra sau những bình luận gần đây cho thấy Úc có thể thiết lập các liên minh quân sự chặt chẽ hơn nữa với Mỹ. Vào đầu tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton cho biết Canberra sẽ tham gia với Mỹ trong các hành động quân sự nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan. Hòn đảo được cai trị dân chủ mà Bắc Kinh coi là một tỉnh ngoan cố và không loại trừ khả năng dùng vũ lực để thống nhất. Trong một cuộc họp báo thường kỳ ở thủ đô Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết nhận xét này của ông Dutton là rất vô trách nhiệm. Là một quan chức cấp cao của chính phủ Úc, nhưng con người của ông Dutton lại mang đầy tư duy chiến tranh lạnh và thành kiến về ý thức hệ. Vì lợi ích chính trị của bản thân, ông ta đã nhiều lần khiêu khích các vấn đề liên quan đến Trung Quốc. Các chính trị gia Úc nhất định nên từ bỏ tâm lý cũng như định kiến này, ngừng thiết lập kẻ thù tưởng tượng và tìm kiếm lợi ích thông qua việc kích động tâm lý chống Trung Quốc. Nếu không, họ sẽ chỉ tự bắn vào chân mình và trở thành trò cười của cả thế giới. Vào tháng 9, Úc đã tham gia vào quan hệ đối tác an ninh ba bên với Anh và Mỹ, hay còn gọi là AUKUS, một hiệp ước được hình thành một phần là để đáp trả sự bành trướng của Trung Quốc, cũng như cho phép Úc mua tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Thông qua hiệp ước, Úc đã hủy bỏ hợp đồng mua tàu ngầm với Pháp, khiến Paris vô cùng phẫn nộ. Thưa quý vị, trong lúc Honduras, một đồng minh thân cận của Đài Loan, sắp tổ chức bầu cử, mới đây, Cơ quan Đối ngoại Đài Loan, hay còn gọi là MOFA, đã lên tiếng cảnh báo rằng hòn đảo sẽ tôn trọng kết quả bầu cử của Honduras, nhưng đồng thời cho rằng vào thời điểm này, Honduras cũng nên cẩn trọng với những lời hứa hão huyền của Trung Quốc. Phát ngôn này được đưa ra trong bối cảnh Đài Loan đang lo sợ sau cuộc bầu cử này, hòn đảo có thể mất đi một đồng minh quan trọng tại khu vực Trung Mỹ vào Tây Bắc Kinh. Cơ quan đối ngoại Đài Loan MOFA mới đây cho biết hòn đảo sẽ tôn trọng kết quả bầu cử của Honduras, nhưng đồng thời MOFA mong rằng Honduras sẽ đủ tỉnh táo để nhận ra những lời hứa hão huyền của Trung Quốc. Honduras là một trong 15 quốc gia duy nhất vẫn duy trì quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan. Hai bên thiết lập mối quan hệ từ năm 1941, trước khi chính phủ Trung Hoa Dân Quốc chạy sang Đài Loan sau khi thua cuộc trong cuộc nội chiến tại Trung Quốc. Tuy nhiên, trong một cuộc thăm dò ý kiến, bà Xiomara Castro, nhà lãnh đạo đảng Libre đối lập của Honduras, nói rằng bà có kế hoạch mở quan hệ với Trung Quốc sau khi lên nắm quyền. Điều này có thể giúp Bắc Kinh có thêm một chỗ đứng tại Trung Mỹ, nơi được biết đến là sân sau của Mỹ. Mới đây, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND đã công bố một báo cáo về việc nâng cao chất lượng huấn luyện trong quân đội. Trong đó, MND đã liệt kê các vùng biển phía Nam và phía Bắc của hòn đảo là các khu vực phòng thủ quyết định trong một cuộc xung đột. Ngoài ra, báo cáo cũng tiết lộ rằng quân đội Đài Loan vẫn luôn tiến hành huấn luyện bay thường xuyên trong không phận Đông Nam của hòn đảo, đồng thời tổ chức cùng lúc các cuộc diễn tập của Hải quân và Không quân để tăng cường khả năng sẵn sàng chiến đấu. Theo Liberty Times, mới đây Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND đã công bố một báo cáo về việc nâng cao chất lượng huấn luyện trong quân đội. Trong đó, MND đã liệt kê các vùng biển phía Nam và phía Bắc của hòn đảo là các khu vực phòng thủ quyết định trong một cuộc xung đột. Báo cáo của MND cũng tiết lộ rằng Đài Loan tiến hành huấn luyện ở các vùng biển phía Bắc và phía Nam và thực hiện các nhiệm vụ đánh chặn chung trên biển và trên không ở những vùng biển quyết định. Người đứng đầu bộ phận đào tạo của MND, ông Liu Shenmo cho biết hôm thứ Ba 23 tháng 11 rằng quân đội thường tiến hành các hoạt động giống như chiến tranh để các sĩ quan và binh sĩ làm quen với điều kiện chiến đấu. Ông nói thêm rằng các đơn vị quân đội khác nhau sẽ tiếp tục ứng phó với các mối đe dọa của kẻ thù và điều chỉnh phân bổ lực lượng để phù hợp các khu vực và phương pháp huấn luyện nhằm đáp ứng yêu cầu của chiến đấu thực tế.
Thưa quý vị, hôm thứ Hai 22 tháng 11, Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan MAC cảnh báo rằng Trung Quốc đang đẩy nhanh kế hoạch thống nhất. Do đó, hòn đảo phải tăng cường hợp tác với đối tác cùng chí hướng để đối phó với mối đe dọa này. Trong một sự kiện có chủ đề các vấn đề phát triển của Trung Quốc và triển vọng an ninh ở eo biển Đài Loan được tổ chức vào thứ Hai, Thứ trưởng Hội đồng các vấn đề đại lục của Đài Loan MAC Chiu Zhuizheng cho biết, hội nghị lần thứ 6 của Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc vào tháng 11 đã công bố nghị quyết lịch sử thứ 3 có khả năng cho phép Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nắm quyền đến năm 2027. Trọng tâm của phiên họp là quan điểm cho rằng việc thống nhất với Đài Loan là một sứ mệnh lịch sử. Ngoài ra, trong hội nghị thượng trực tuyến với Tổng thống Joe Biden, ông Tập Cận Bình đã tuyên bố rằng Trung Quốc sẽ buộc phải thực hiện các biện pháp kiên quyết trong trường hợp các lực lượng ly khai vì Đài Loan độc lập vượt qua lằn ranh đỏ. Ông Chiu cảnh báo cả cuộc họp và hội nghị thượng đỉnh của Trung Quốc đều chỉ ra rằng Bắc Kinh sẽ đẩy mạnh chiến dịch phản đối Đài Loan độc lập và thúc đẩy thống nhất trong tương lai. Theo ông Chiu, giấc mơ Trung Quốc đang được chính quyền Bắc Kinh thúc đẩy mạnh mẽ, trong đó bao gồm giấc mơ về một quốc gia và một quân đội hùng mạnh. Ngoài việc tiếp tục uy hiếp và quấy rối Đài Loan, ông Chiu cho rằng Trung Quốc cũng tăng cường hiện diện quân sự ở biển Hoa Đông và Biển Đông, và các nước láng giềng đã bắt đầu để ý đến việc mở rộng chiến lược này. Ông Chiu tuyên bố trong bối cảnh chế độ chuyên quyền toàn trị của Trung Quốc đang gia tăng áp lực nội bộ trong nước và chủ nghĩa bành trướng ở nước ngoài, Đài Loan sẽ luôn giữ vững lập trường và đứng trên chiến tuyến của các giá trị dân chủ, trong bối cảnh ngày càng có nhiều đồng minh dân chủ cùng chí hướng đang thể hiện sự ủng hộ nhiều hơn đối với Đài Loan thông qua các hành động cụ thể. Ông thề rằng Đài Loan sẽ đáp trả các chiến thuật gây sức ép của Trung Quốc bằng cách tăng cường hợp tác với các đồng minh. Sau đó, ông kêu gọi Trung Quốc tôn trọng thực tế và nguyện vọng của người dân Đài Loan và tiếp cận với vấn đề hai bờ eo biển một cách thực tế và hợp lý hơn. Vào ngày 23 tháng 11 vừa qua, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết nước này cần ngăn chặn sự thổi phồng ác ý và chính trị hóa vấn đề của ngôi sao quần vợt Bành Súy trong bối cảnh nhiều quốc gia và tổ chức nước ngoài liên tục đặt ra các câu hỏi xung quanh sức khỏe và tung tích của cô Bành. Bộ Ngoại giao Trung Quốc mới đây cho biết sự thổi phồng ác ý và chính trị hóa vấn đề của ngôi sao quần vợt Bành Súy nên được ngăn chặn khi các chính phủ và các tổ chức nước ngoài tiếp tục đặt ra các câu hỏi xung quanh sức khỏe của cô. Kể từ tối thứ Sáu 19 tháng 11, một loạt các ảnh và video đều đặn xuất hiện trên Weibo với mục đích cho thấy nữ ngôi sao họ Bành đang tươi cười kể về cuộc sống của cô ấy ở Bắc Kinh. Tiếp theo sau là các cuộc gọi video giữa cô Bành và Chủ tịch Ủy ban Olympic Quốc tế IOC Thomas Bach vào Chủ nhật. Trong cuộc gọi, tay vợt khẳng định mình an toàn và khỏe mạnh, sống tại nhà riêng ở Bắc Kinh và muốn để quyền riêng tư của mình được tôn trọng. Tuy nhiên, Hiệp hội quần vợt nữ WTA đã nói rằng điều này không đáng tin và không thể làm giảm bớt những lo ngại về an toàn của cô. Một nhà nghiên cứu về Trung Quốc từ Tổ chức Ân xá Quốc tế nói với Reuters rằng cuộc gọi video không làm giảm bớt lo ngại về sức khỏe của cô Bành và IOC đang đi vào vùng nguy hiểm. Bình luận về Tổ chức Ân xá Quốc tế, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc gay gắt. Cái gọi là tổ chức mà bạn vừa đề cập luôn có lập trường chống Trung Quốc và nhận xét của họ không đáng để bình luận. Về tình hình hiện tại của cô Bành Súy, tôi đã trả lời câu hỏi này nhiều lần. Đây không phải là vấn đề ngoại giao. Tôi tin rằng mọi người đã thấy cô ấy tham dự một số hoạt động công cộng và có một cuộc gọi video với Chủ tịch IOC. Tôi hy vọng một số người sẽ ngừng thổi phồng ác ý, cũng đừng chính trị hóa việc này. Nơi ở và sự an toàn của cô Bành đã trở thành vấn đề được quốc tế quan tâm trong gần 3 tuần qua sau khi cô đăng một bài viết trên mạng xã hội cáo buộc rằng cựu Phó Thủ tướng Trung Quốc Trương Cao Lệ đã quấy rối cô. Vào hôm 23 tháng 11 vừa qua, Cơ quan An ninh mạng Trung Quốc cho biết sẽ kiểm soát chặt chẽ hơn nữa việc đăng tải các thông tin liên quan đến những nghệ sĩ nổi tiếng trên mạng, trong đó bao gồm cả thông tin về đời tư và các thông tin khác liên quan đến quảng cáo. Theo Cục An ninh mạng Trung Quốc, cơ quan này sẽ kiểm soát chặt chẽ hơn nữa việc đăng tải các thông tin liên quan đến những nghệ sĩ nổi tiếng trên mạng, trong đó bao gồm cả thông tin về đời tư và các thông tin khác liên quan đến quảng cáo. Mục đích của việc này là tạo ra một môi trường Internet lành mạnh và tích cực, trong bối cảnh người dùng mạng Trung Quốc hiện nay được cho là bị cuốn vào những câu chuyện phù phiếm, cũng như làn sóng hâm mộ thần tượng mù quáng, ảnh hưởng đến những giá trị cốt lõi của dân tộc. Trong thời gian gần đây, chính phủ Trung Quốc đã rất mạnh tay trong việc chấn chỉnh văn hóa hâm mộ thần tượng quá đà. Theo đó, thì các nhà đài, nền tảng trực tuyến và các nghệ sĩ bị yêu cầu phải phối hợp để loại bỏ tình trạng này. Vừa qua, ông Yang Jun, đại diện thường trực của Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc cho biết, thế giới cần có biện pháp toàn diện để chống lại nạn buôn bán vũ khí. Theo ông, việc kiểm soát vũ khí có ảnh hưởng đến hòa bình và an ninh, đến sự phát triển kinh tế và tiến bộ xã hội của tất cả các quốc gia. Do đó, đây là vấn đề cấp bách và cần được giải quyết trong khuôn khổ đa phương.
Trong những năm qua, Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc đã nỗ lực không ngừng để giải quyết nạn buôn bán vũ khí. Ông Han Jun, đại diện thường trực của Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc đã thông qua các nghị quyết 2117 và 2220, cũng như đã xem xét tổng thể tác động của vũ khí cỡ nhỏ và vũ khí hạng nhẹ khi cân nhắc về các vấn đề điểm nóng trong khu vực. Tuy nhiên, việc buôn bán vũ khí và vũ khí hạng nhẹ vẫn là một vấn đề nghiêm trọng, đang xen với xung đột vũ trang, khủng bố, tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia và các mối đe dọa khác, làm trầm trọng thêm nỗi khổ của người dân ở các khu vực xung đột và đặt ra thách thức lớn đối với hòa bình và an ninh quốc tế. Ông đề nghị cộng đồng quốc tế tập trung vào 4 lĩnh vực, tăng cường xây dựng năng lực cho các quốc gia liên quan và đạt được sự quản lý tốt đối với vũ khí hạng nhẹ và vũ khí nhỏ, giúp các nước trong khu vực đạt được sự phục hồi sau Covid và giải quyết các nguyên nhân gốc rễ của xung đột và bạo lực, thực hiện nghiêm túc các lệnh cấm vận vũ khí vào Hội đồng Bảo an và cắt đứt dây chuyền vận chuyển trái phép vũ khí hạng nhẹ và vũ khí nhỏ, đồng thời tăng cường hợp tác đa phương và song phương. Vào thứ Hai, ngày 22 tháng 11, Bloomberg đưa tin Tổng thống Mỹ Joe Biden đang chuẩn bị công bố kế hoạch giải phóng nguồn dự trữ dầu chiến lược. Thông tin này được đưa ra sau khi một số quốc gia có nguồn dự trữ dầu lớn khác như Nhật Bản và Ấn Độ cũng công bố kế hoạch tương tự. Trước đó, chính quyền ông Biden đã yêu cầu một loạt quốc gia, bao gồm cả Trung Quốc, xem xét giải phóng kho dự trữ dầu thô. Nhà Trắng cũng đã nhiều lần thúc giục tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC tăng sản lượng để duy trì nguồn cung toàn cầu. Bloomberg gọi đây là nỗ lực chưa từng có của các nước tiêu thụ lớn nhằm mục đích hạ giá dầu sau khi các nước OPEC Plus không nghe theo lời kêu gọi của Mỹ về việc tăng đáng kể sản lượng khai thác. Các quan chức tại Nhà Trắng và Bộ Năng lượng Mỹ đã không trả lời ngay lập tức các yêu cầu bình luận về bài báo này. Tại khu vực Trung Đông, mới đây Thủ tướng Israel Naftali Bennett đã báo hiệu sự sẵn sàng đẩy mạnh cuộc đối đầu với Iran. Ông đồng thời nhắc lại rằng đất nước của ông sẽ không bị ràng buộc bởi bất kỳ thỏa thuận hạt nhân mới nào của Iran với các cường quốc trên thế giới. Thủ tướng Naftali Bennett mới đây đã báo hiệu sự sẵn sàng để đẩy mạnh cuộc đối đầu giữa Israel và Iran và nhắc lại rằng đất nước của ông sẽ không bị ràng buộc bởi bất kỳ thỏa thuận hạt nhân mới nào của Iran với các cường quốc trên thế giới. Các cuộc đàm phán gián tiếp sẽ bắt đầu vào ngày 29 tháng 11 về việc khôi phục thỏa thuận năm 2015, một thỏa thuận mà cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã rút ra, và Israel cho rằng thỏa thuận này cũng không đủ để đóng cửa các dự án có tiềm năng chế tạo bom. Iran luôn phủ nhận việc phát triển vũ khí hạt nhân kể từ khi Hoa Kỳ có động thái vi phạm thỏa thuận mở rộng làm giàu uranium. Trong một bài phát biểu, thì ông Bennett mô tả Iran đang ở giai đoạn tiên tiến nhất của chương trình hạt nhân, trong khi chính phủ của ông trước đó đã nói rằng họ sẽ mở cửa cho một thỏa thuận hạt nhân mới với những hạn chế cứng rắn hơn. Đối với Iran, ông Bennett khẳng định quyền tự chủ của Israel trong việc hành động chống lại kẻ thù không đội trời chung của mình. Vừa qua, Bộ trưởng Quốc phòng của các nước thành viên trong Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC đã gặp nhau tại Ả Rập Xê Út. Mục đích của cuộc gặp là tăng cường năng lực quốc phòng và các hành động quân sự chung. Đây là cuộc họp trực tuyến đầu tiên của các bộ trưởng quốc phòng, có sự góp mặt của tất cả 6 nước thành viên kể từ cuộc khủng hoảng vùng vịnh với Qatar. Trong cuộc họp, các quan chức đã thông qua một quyết định liên quan đến việc hợp nhất quân sự và đổi tên lực lượng lá chắn bán đảo chung thành Bộ Chỉ huy Quân sự Thống nhất. Sau cuộc họp, các bộ trưởng đã thị sát trụ sở mới của Bộ Chỉ huy Quân sự Thống nhất. Lá chắn bán đảo chung được thành lập vào năm 1982 với khoảng 20.000 binh sĩ, hầu hết là đến từ Ả Rập Xê Út. Vào hôm thứ Hai, 22 tháng 11 vừa qua, Quốc hội Jordan đã bắt đầu thảo luận về các đề xuất cải cách hiến pháp. Hành động này được cho là có thể làm hồi sinh chế độ quân chủ. Đây cũng là một phần trong động lực thực hiện các cải cách chính trị mà Quốc hội đã hứa từ lâu. Một ủy ban hoàng gia do Quốc vương Jordan Abdullah chỉ định đã soạn thảo các đề xuất nhằm cố gắng hiện đại hóa hệ thống chính trị của đất nước và sửa đổi các đảng chính trị hiện có và luật bầu cử. Vào tháng 4, thì cựu thái tử Hamza bị buộc tội kích động chống lại quốc vương Abdullah và trừng những sai phạm trong một gia đình hoàng gia đã giúp bảo vệ Jordan khỏi loại hỗn loạn và để tiêu diệt các nước láng giềng Syria và Iraq. Thủ tướng Richard O'Cashana cho biết dự thảo này sẽ mở đường cho một thủ tướng xuất hiện từ đa số nghị viện thay vì một người được lựa chọn bởi quốc vương, một kế hoạch chính của chương trình nghị sự theo chủ nghĩa cải cách. Các đề xuất bao gồm thành lập một hội đồng an ninh quốc gia do quốc vương đứng đầu thuộc thẩm quyền của chính phủ, một động thái mà một số chuyên gia và chính trị gia coi là làm mất đi quyền lực của quốc vương.
Các chính trị gia theo chủ nghĩa tự do nói rằng quốc vương, người đã cầm quyền từ năm 1999, đã buộc phải lựa chọn các bước đi để hướng tới dân chủ, để đối phó với tình trạng hỗn loạn trong khu vực. Việc này bị hạn chế bởi bộ máy quan liêu, bảo thủ và cơ sở quyền lực bộ lạc, coi cải cách là mối đe dọa đối với lợi ích chính trị và kinh tế. Vào thứ Hai, 22 tháng 11, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đã đến Colombia trước thềm lễ kỷ niệm 5 năm ngày ký kết thỏa thuận hòa bình giữa chính phủ Colombia và phiến quân FARC. Vào năm 2016, chính phủ Colombia và phiến quân FARC gồm khoảng 13.000 thành viên đã ký một thỏa thuận hòa bình cho phép FARC trở thành một đảng chính trị hợp pháp. Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đã ca ngợi hiệp định hòa bình này là tấm gương cho thế giới. Tuy nhiên, thỏa thuận hòa bình đã trở nên căng thẳng trong những năm gần đây. Năm nay, Cơ quan Nhân quyền của Liên Hiệp Quốc cho biết chính phủ Colombia phải cải thiện việc bảo vệ các nhà hoạt động nhân quyền và dân thường, đồng thời thực hiện đầy đủ thỏa thuận hòa bình để kiềm chế bạo lực. Ông Guterres cũng báo trước Colombia cũng nên có chính sách trong việc cung cấp sự bảo vệ tạm thời cho những người di cư Venezuela di cư. Trong nhiều năm, thì Colombia là điểm đến hàng đầu của những người chạy trốn khỏi sự sụp đổ kinh tế và xã hội của Venezuela, với khoảng 1,8 triệu người di cư sống ở đó. Xin được chuyển sang một thông tin liên quan đến dịch bệnh, thưa quý vị. Vào ngày 22 tháng 11 vừa qua, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC và Bộ Ngoại giao nước này đã khuyến cáo người dân không nên đi du lịch đến Đức và Đan Mạch vì số ca nhiễm COVID-19 đang gia tăng ở những nước này. Mới đây, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC đã nâng cảnh báo nguy hiểm khi đi du lịch tới Đức và Đan Mạch thành cấp độ 4 rất cao và khuyến cáo người dân nên tránh du lịch tới hai địa điểm này. Đồng thời, Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đưa ra khuyến nghị không nên đến hai quốc gia này để du lịch. Hiện nay, CDC đã liệt kê khoảng 75 điểm đến trên thế giới ở cấp độ 4, trong đó có nhiều quốc gia châu Âu có tên trong danh sách, bao gồm Áo, Anh, Bỉ, Hy Lạp, Na Uy, Thụy Sĩ, Romania, Ireland và Cộng hòa Séc. Các quốc gia châu Á trong danh sách cấp độ 4 bao gồm Singapore và Malaysia. Bên cạnh đó, thì CDC cũng đã hạ cấp nguy hiểm từ cấp độ 4 rất cao xuống cấp độ 3 thấp đối với Israel, Aruba, quần đảo Virgin thuộc Mỹ, Curacao và Guadeloupe. Vào ngày 21 tháng 11 vừa qua, Hoàng tử William của Anh đã trao tặng những người chiến thắng giải thưởng TOS năm 2021. Trong một buổi lễ được tổ chức tại BFI South Bank, London, công tước xứ Cambridge đã có một bài phát biểu ngắn. Trong đó, ông nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác bảo tồn ở châu Phi nhằm chống lại biến đổi khí hậu. Ông nói rằng, sau hội nghị COP26, rõ ràng là chúng ta phải nhìn nhận lại về vấn đề môi trường, bảo tồn và biến đổi khí hậu thông qua cùng một lăng kính, chứ không phải cô lập. Lễ trao giải TOS năm nay đã trở lại dưới dạng trực tiếp sau khi được tổ chức trực tuyến vào năm 2020 do đại dịch Covid-19. Hoàng tử William từ lâu đã giữ vai trò người bảo trợ hoàng gia cho TOS Trust, một tổ chức dành riêng cho việc bảo tồn động vật hoang dã châu Phi. Xin được chuyển sang các tin tức giải trí. Buổi trao giải Emmy quốc tế 2021 mới đây đã được tổ chức tại New York, Mỹ. Không trái với những kỳ vọng, loạt phim 10% của Pháp và Tehran của Israel đã được xướng tên cho giải thưởng do Viện Hàn lâm Khoa học và Nghệ thuật Truyền hình Quốc tế trao tặng. Hôm 22 tháng 11, loạt phim 10% hay cô May Asian mùa 4 xuất sắc đạt giải phim hài hay nhất ở giải Emmy quốc tế năm nay, từng được trình chiếu trên truyền hình Pháp và gây nhiều tiếng vang trên thị trường quốc tế sau khi được phát sóng trên nền tảng trực tuyến Netflix. Phát biểu trong lễ trao giải tại thành phố New York, Mỹ, nhà sản xuất hy vọng phim sẽ nhận được sự quan tâm của cộng đồng quốc tế nhiều hơn nữa. Tôi nghĩ chương trình của chúng tôi sẽ tiếp cận được nhiều khán giả hơn nữa, những người xem mới. Bộ phim chứa đựng những điều đặc biệt. Vì vậy, có lẽ điều đó sẽ giúp truyền bá thông điệp, lan tỏa tình yêu thương mà chúng tôi muốn gửi gắm. Theo truyền thông địa phương, ekip làm phim 10% đang chuẩn bị làm tiếp mùa 5, nhưng sẽ có bối cảnh mới là ở New York, thay vì tại Paris như phần trước. Cũng được chú ý tại sự kiện trao giải chính là Tehran của nhà làm phim Israel, khi loạt phim này được xướng tên cho giải phim truyền hình nhiều tập hay nhất. Nhà sản xuất và sáng tạo Tehran Dana Eden chia sẻ rằng chiến thắng của tác phẩm sẽ cho khán giả thấy được các chương trình quốc tế đang trở nên tốt và chất lượng như thế nào. Giải Emmy quốc tế là giải thưởng do Viện Hàn lâm Khoa học và Nghệ thuật Truyền hình Quốc tế trao tặng để công nhận các chương trình truyền hình hay nhất được sản xuất và phát sóng ban đầu bên ngoài nước Mỹ.
Thưa quý vị, anh Hussam Jabbar, một người Palestine sống ở Gaza mới đây đã gây nhiều bất ngờ cho công chúng khi xuất hiện với vai trò mới, nhà sản xuất gạch phục vụ công trình công cộng. Anh từng bị thương và phải tháo bỏ một chân, nhưng khiếm khuyết đó không thể ngăn cản anh trên con đường sự nghiệp mà anh mơ ước. Xung đột Palestine-Israel đã khiến không ít những gia đình ở dải Gaza rơi vào hoàn cảnh khốn khó, mất nhà cửa, mất người thân. Nguy hiểm vẫn luôn rình rập họ. Thế nhưng đối với anh Hussam Jabbar, người bị mất đi một chân sau khi trúng đạn từ binh sĩ Israel hồi năm 2018, mọi khó khăn không thể khuất phục người đàn ông 29 tuổi này. Có cho mình một xưởng gạch tại thành phố Rafah, anh Jabbar đã xây dựng cho mình một cơ ngơi kinh doanh như mơ ước. Việc mất đi một chân đã ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống của tôi, nhưng không vì thế mà tôi gục ngã. Bất chấp hoàn cảnh và thử thách, tôi quyết không từ bỏ. Tôi đã bắt đầu công việc kinh doanh của mình. Người đàn ông 29 tuổi có bằng đại học chia sẻ rằng anh đang ấp ủ kế hoạch mở một nhà máy sản xuất gạch, nơi có thể cung cấp việc làm cho những người khuyết tật khác. Theo Cục Thống kê Trung ương Palestine, hiện gần 50% trong số 2 triệu người ở Gaza đang thất nghiệp, đặc biệt là những người khuyết tật. Theo Cục Thống kê Trung ương Palestine, hiện gần 50% trong số 2 triệu người ở Gaza đang thất nghiệp, đặc biệt là những người khuyết tật. Kính thưa quý vị, buổi triển lãm Riyadh Car Show mới đây đã khai mạc ở Ả Rập Xê Út. Tại đây, khách tham quan sẽ được tận mắt chứng kiến 600 chiếc xe hơi khác nhau, từ cổ kính cho đến có hình dáng kỳ lạ. Nhìn lướt qua những chiếc xe đang được trưng bày trong buổi triển lãm Riyadh Car Show, ông Jacob Mum, một công dân Mỹ sống tại Ả Rập Xê Út phải thốt lên rằng ai đó thực sự phải rất khó khăn để chọn ra những chiếc xe đặc biệt hiếm như thế này. Tôi nghĩ bạn sẽ không thể tìm thấy chúng ở bất kỳ một nơi nào khác trên thế giới. Thật tuyệt vời khi tôi được xuất hiện tại đây. Trong số 600 chiếc xe ở buổi triển lãm được khai mạc, từ ngày 18 tháng 11 năm nay, chiếc Ferrari 250 GTO chính là tâm điểm có giá mắc nhất với khoảng 106,6 triệu đô la Mỹ. Một cuộc đấu giá cũng sẽ được tổ chức như một phần của sự kiện, nơi du khách có cơ hội sở hữu cho mình chiếc xe mơ ước. Riyadh Car Show nằm trong khuôn khổ của Riyadh Season, một lễ hội kéo dài 5 tháng, bắt đầu từ tháng 10 năm 2021. Kính thưa quý vị, ngày 24 tháng 11, bộ phim hoạt hình thứ 60 của Disney, Encanto, được ra mắt công chúng. Đây được đánh giá là một trong những dự án đinh của nhà chuột tại các phòng vé Bắc Mỹ trong dịp lễ tạ ơn năm nay. Encanto, Vùng đất thần kỳ, là bộ phim hoạt hình thứ 60 do Disney thực hiện, thuộc thể loại nhạc kịch kỳ ảo. Tác phẩm được giới thiệu lần đầu tiên vào năm 2016, nhưng mãi đến năm 2020, nhà chuột mới xác nhận thực hiện dự án này. Lấy bối cảnh tại đất nước Colombia phiên bản đầy nhiệm màu, Encanto xoay quanh cô nàng Mirabel Mariga, cô gái trẻ mang nhiều nỗi thất vọng về việc bản thân là thành viên duy nhất trong gia đình không có phép thuật. Nhưng cũng chính cô gái này lại là vị cứu tinh khi gia đình và ngôi nhà của cô đang đứng trước nguy cơ mất đi phép màu. Những bài hát sử dụng trong phim được viết bởi Lin-Manuel Miranda, người từng góp phần vào thành công của Moana, bộ phim thứ 56 của Disney, được sản xuất vào năm 2016. Encanto sẽ ra mắt công chúng kể từ ngày 24 tháng 11 năm 2021. Hôm 22 tháng 11 vừa qua, đệ nhất phu nhân Mỹ bà Jill Biden đã thị sát công tác chuẩn bị cây thông được dùng để trang hoàng Nhà Trắng trong dịp lễ Giáng sinh sắp tới. Hình ảnh từ video do hãng tin Reuters đăng tải cho thấy cây thông được vận chuyển đến Nhà Trắng bằng một chiếc xe ngựa kéo với họa tiết trang trí đậm chất Giáng sinh. Trao đổi với các phóng viên, vợ của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã dành nhiều lời khen có cánh cho vật trang trí này. Đối với tôi, nó thật sự rất đẹp và tuyệt vời. Theo truyền thông địa phương, cây Giáng sinh năm nay tại Nhà Trắng thuộc loài Abies họ thông, cao hơn 5,6 mét và đến từ bang Bắc Carolina. Truyền thống này được bắt đầu từ thế kỷ 19 dưới thời cầm quyền của cố Tổng thống Dwight D. Eisenhower. Một vườn thú ở Đức mới đây đã vui mừng thông báo rằng cơ sở này vừa đón chào 2 thành viên mới được sinh ra, đó là cặp cá thể sinh đôi của loài gấu trắng Bắc Cực. Video do vườn thú ở thành phố Rostock, Đức công bố đã ghi lại khoảnh khắc ra đời của cặp song sinh gấu trắng Bắc Cực, cũng như hình ảnh gấu mẹ kiêu hãnh Sigel tận tình chăm sóc cho đàn con. Trích dẫn nguồn tin từ vườn thú, truyền thông địa phương cho biết Sigel đang thực hiện thiên chức tuyệt vời của mình. 2 cá thể con của loài gấu trắng Bắc Cực được sinh ra vào ngày 14 tháng 11, nặng từ 450 đến 850 gram, chỉ bằng một phần rất nhỏ của một con gấu Bắc Cực trưởng thành. Hiện khách tham quan sẽ tạm thời chưa được tận mắt chứng kiến gấu mẹ Sigel cùng đàn con của nó.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Thế giới hôm nay được phát sóng trên các nền tảng của FBNC. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.